Tôi tên là Vũ Thị Tuyết Nhung, bút danh đôi khi lấy là Vũ Tuyết Nhung, và trước đây là sinh viên khoa ngữ văn trường Đại học Sư phạm Hà Nội 2, sau đó là về công tác ở Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội. Thực ra tôi không có ý định là viết sách, nhưng mà trong cái quá trình 40 năm hoạt động báo chí thì tôi có những cái công trình làm phim, viết bài phát thanh, viết báo, và sau đó là tôi tập hợp lại những cái bài báo, bài viết đăng trên các báo rồi đăng trên phát thanh truyền hình, thì có thể là làm được một bộ sách về ẩm thực Hà Nội, 3 tập sách: Ký ức từ căn bếp phố cổ, Miếng ngon từ làng ra phố và Đặc sản bốn phương hội tụ. Thì cái thời gian tập hợp nó không được cùng một lúc, cho nên là cũng in làm một vài đợt. Lần này thì lần in thứ 3. Vâng. Tôi thấy đây là một đây là một điều may mắn đối với tôi, bởi vì là trước khi ra sách tôi rất là tự ti, phải rất là nhiều anh em đồng nghiệp rồi thì bạn bè con cháu động viên, thì tôi mới quyết định là biên soạn lại và ra sách. Đặc biệt là tôi rất là cảm ơn người bạn đồng môn của tôi là Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Văn Giá, là trưởng khoa báo chí và viết văn của trường Đại học Văn hóa, là đã động viên tôi rất nhiều để có thể ra được bộ sách này. Và các bạn đồng nghiệp của tôi, các nhà văn, nhà báo nhận lời viết cho tôi, viết lời tựa, viết lời bạt cho những cuốn sách này. Đặc biệt là tôi rất là cảm ơn cái sự biên tập rất là kỹ càng của biên tập viên Hoàng Châu Minh của nhà xuất bản Hà Nội. Trong cái cuộc đời người ta ấy, khi mà có một niềm đam mê thì cảm thấy không có gì là khó khăn. Tất cả những cái câu chuyện tôi viết đây thì đều là bắt đầu từ những cái bài báo, rồi bài phát thanh, bài truyền hình, rồi những cái bài tôi đăng cho tạp chí, tức là những cái tư liệu rất là thật. Và trong cái quá trình mà tôi đi công tác, rồi đi điền giã, rồi đi hội thảo, rồi tập làm những cái công trình nghiên cứu ấy, thì tôi đã chắt bóp tư liệu. Tôi thấy viết nó có liền mạch, không thấy có gì khó khăn, bởi vì tôi không phải là nhà văn, tôi không có cái trí tưởng tượng, cũng không có cái óc sáng tạo hư cấu, mà những câu chuyện này chỉ là những cái câu chuyện thật sự ở trong đời. Và lại tôi cũng không phải là như các nhà văn nam là chủ yếu là thưởng thức rồi thì bình luận, mà tôi là người đi chợ, nấu nướng và bày dọn các món ăn, cho nên những cái sự việc trong này nó đối với tôi nó như là trong máu thịt vậy. Những cái bộ sách này nó có những cái nét riêng là nó có tính chất là tư liệu, cái tư liệu rất là kỹ. Tức là một thời người Hà Nội trong khoảng độ cái tuổi của tôi đến năm nay gần 70, thì là tôi có thể có những hiểu biết về ẩm thực từ năm tôi 4 năm tuổi cho đến hiện nay. Thì cuốn sách này là gồm những cái tư liệu của khoảng trên nửa thế kỷ về cách ăn, cách uống, cách đi chợ, cách chế biến món ăn, rồi cách trao đổi, bán hàng, hay là khao đãi, hoặc là cỗ Tết, cưới hỏi và giỗ chạp, rồi thì những cái đặc sản nổi tiếng ở các vùng miền mà trong bao nhiêu năm tôi công tác tôi đã đi qua. Trong này có cả những cái bài viết về những cái món ăn của các tỉnh thành, rồi các món ăn các tỉnh thành hiện diện ở Hà Nội, rồi các món ăn nước ngoài, hiện diện ở Hà Nội. Thì đây là cái tính tư liệu của nó rất là rõ. Nếu mà nói là chọn một món ăn ẩm thực đặc biệt của Hà Nội thì rất là khó, bởi vì rằng là Hà Nội có cả một kho tàng những cái món ẩm thực nổi tiếng, như là phở, như bún thang, như nem rán, như cuốn tôm. Một món thì có lẽ tôi chọn món bún thang. Tôi trước hết là rất là trân trọng những cây bút chè
thậm chí không phải là những cây bút, chỉ là những Facebooker hoặc là những người viết blog, hoặc là những người review. Thế nhưng mà tôi cảm thấy rất là trân trọng các bạn đã đi sâu tìm hiểu về Hà Nội, tìm ra những cái nét đẹp cổ xưa của Hà Nội. Tất nhiên cũng có những điều rất mới, có những điều mà gọi là theo cơ chế thị trường hay là theo thị trường hiếu của lớp trẻ. Nhưng mà có ý thức như vậy, tức là cũng đã góp phần vào bảo tồn và phát huy cái kho tàng ẩm thực và những cái nét đẹp của văn hóa ẩm thực Hà Nội, đồng thời lan tỏa những cái nét đẹp ấy đối với bạn bè ở chính Hà Nội, rồi ở trong nước, ở nước ngoài. Điều đấy rất là đáng trân trọng. Và nếu mà có một lời khuyên gì thì tôi chỉ muốn khuyên các bạn là hãy đi sâu vào trải nghiệm ở trong thực tế và có thêm những cái kiến thức nó sâu hơn, chắc hơn, và đừng có lệ thuộc vào AI nhiều quá. Tất nhiên AI rất là cần thiết, nhưng mà đừng lệ thuộc vào thì mình sẽ bị mất đi cái phong cách riêng của mình. Cái lần đầu tiên tôi ra sách thì chưa phải là với công ty Tri Thức Trẻ. Thì hồi đấy là tôi tự ra sách, cho nên cũng còn có nhiều cái điều mà bỡ ngỡ và cũng có nhiều điều gọi là mình chưa thật là hài lòng. Thế nhưng mà khi mà tái bản lần thứ 2 với công ty Tri Thức Trẻ thì tôi cảm thấy là cái bìa sách được thiết kế nó đã có tính mỹ thuật cao hơn, có ý tưởng rõ ràng hơn. Thì cái quyển 3 này, tức là cái quyển hồi trước tôi cũng là tự in, nhưng mà về sau bây giờ được hợp lại với hai quyển trước ấy, thành 3 quyển thì tôi cảm thấy nó rất là hài lòng. Thế còn ở trong thì cái cách trình bày nó cũng giữ nguyên như cái lần tái bản lần thứ 2. Thế những cái ảnh này thì là ảnh thật, những cái món ăn tôi tự làm, và có ảnh chụp của anh Dương Tiến Đạt, cũng là một người chuyên nghiệp về ảnh ở trường Đại học Sân khấu Điện ảnh, giúp cho tôi, và một số những cái ảnh mà lấy từ video những cái phim tôi làm ngày xưa của anh Hứa Trung Hưng và gợi nhớ hơn. Đấy. Đây là cái món cuốn tôm Hà Nội mà hầu như ở Hà Nội bây giờ không còn mấy ai làm, nhưng mà tôi đã phục dựng và đã phổ biến cho mấy cô giúp việc nhà tôi làm được những cái món cuốn tôm này rất là đẹp. Hay là nem rán này, đây tôi tự làm này. Đấy. Thế rồi những cái món ngon. Đây là hình ảnh của mẹ tôi này, rồi hình ảnh của mẹ tôi này, hình ảnh của đại gia đình nhà tôi này. Đấy, nó rất là gợi nhớ. Rồi có những cái hình ảnh về những cái kỷ vật của gia đình. Gia đình tôi là một gia đình làm bên ngoại, là đúc đồng truyền thống, nhà từ ngũ xã rồi chuyển sang hàng đồng. Rồi thì quê gốc gác ở làng là Dĩ Hạ, xã Nguyệt Đức, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh. Đấy, rồi đây là những cái món ăn nổi tiếng. Rồi đây là hình ảnh bữa cỗ của nghệ nhân Ánh Tuyết, mà là một người cộng sự rất là thân thiết của tôi, được gói ghém ở đây. Và tôi cũng hy vọng lần này là sách được đến tay bạn đọc, nhất là tập 3 được coi như được nhuận sắc hơn. Nó sẽ đem lại cho độc giả một cái nhìn nó thân thương hơn về ẩm thực Hà Nội.